Previously on our second Q&A video. How can you all maintain the long distance relationship? How to find the one like you both find each other? Khi xảy ra mâu thuẫn thì hai anh giải quyết như thế nào ạ? Can you share with us how you guys take care and protect each other? Câu hỏi kế tiếp, hai anh có điểm nào khác biệt không ạ? So we have a lot of like differences. It's like I love drinking coffee. He doesn't like to drink coffee. I love spicy food. He doesn't like spicy food. He wanted to sing right away, but I wanted to sing no. Yeah, I always want to do things like right away to, finish everything and then move on to the next thing. He take his time. He kind of lay back. I love matcha. He doesn't like matcha. I love avocado. He doesn't like avocado. And durian. Yeah, I think that's it. I mean, we have it. We just don't remember it right now. But we will share with you guys if we remember. Khi ở chung với nhau, ai sẽ là người nấu ăn ạ? Nhận xét về khả năng nấu ăn của cả hai không ạ? Khi ở chung với nhau á, thì anh thường là người nấu đồ ăn bởi vì Wilson không biết nấu nhiều món. Nhưng mà tụi anh rất là thích ăn nhiều món, cho nên là anh sẽ là người nấu bởi vì anh biết nấu nhiều món hơn Wilson. Để mà nhận xét nấu ăn á, thì Wilson nấu ăn cũng ok. Nói chung là Wilson không biết nấu nhiều món, nhưng mà những món Wilson nấu á, thì rất là ngon, tại vì Wilson rất là kén ăn. Với lại Wilson rất là gọi là người hoàn hảo á, cho nên là những cái nào mà làm được á, thì Wilson làm rất tốt. Món ăn mà Wilson làm ngon nhất á là ức gà áp chảo. 我们在一起的时候，通常都是飞普煮饭，对。但这一次来美国的时候，慢慢开始有煮一些东西，简单的东西，像鸡胸肉啊之类的。因为我们都一起都在运动，然后我觉得他煮的口味有时候都是偏重咸，因为他本身吃很辣，然后有时候也会偏咸或者偏甜一点点，但基本上都是很好吃。就他的料理蛮多变化的。一开始我认识他的时候，我觉得他真的蛮会煮东西，然后到美国来的时候也不用担心食物的问题，因为他就是每天都可以变化各种不同的料理。What is the best thing that you have learned from each other? 我觉得主要是可能表达情感吧，因为对他来说，他在美国生活比较久，可能比较善于比较直接的表达方式。然后一开始我比较不习惯直接表达自己的感受，可能需要一些时间。但是在他身上学到蛮多，就是比较可以理性沟通，比较可以处理一些情绪上的问题。然后还有就是可以尽量快速的把事情完成，就不要那么拖，这样子。像是我觉得蛮有感的是，因为我们很常旅行嘛，很常一起飞来飞去，然后每次整理行李的时候，我以前都会拖很久，再放个几天，可能一个礼拜，然后再慢慢从行李箱一个一个慢慢拿出来整理。但是跟他在一起开始之后，就会只要一下飞机回到家，就开始马上把行李整理完，就是清空整理行李箱，然后把行李归位。我觉得这样也蛮好，虽然会回到家很累，但是一整理完行李就觉得就房間變得整齊，然後也可以好好的放鬆這樣子。Nói chung là anh học rất là nhiều điều Wilson. Thì điều đầu tiên mà anh thấy Wilson rất là hay đó là trong việc tính toán. Tính toán ở đây không có phải là kiểu giờ tính toán chi ly. Tính toán ở đây là phải biết gọi là budget, phải biết là coi là mình đã xài bao nhiêu tiền và để dành bao nhiêu tiền và có cái goal cho tiền đó như thế nào. Thì Wilson dạy anh làm một cái bảng, thì mỗi tháng thì tụi anh sẽ thống kê lại là mình đã xài bao nhiêu và sử dụng tiền này cho phần gì, tiền kia cho phần gì. Thì Wilson rất là giỏi cái việc toán, khá là thông minh và nhạy bén trong việc đó. Thứ hai nữa là anh học được từ Wilson là cái nếp sống tối giản. Nói chung là anh cơ bản là anh đã tối giản rồi, nhưng mà Wilson còn tối giản hơn anh nữa. Tính Wilson anh học được rất là nhiều. Có thể là ngồi kể hoài sẽ không hết, nhưng mà Wilson có rất là nhiều đặc điểm hay mà anh học được. Wilson là người sau máy quay thế nào hả anh? Trong video của anh thì em thấy Wilson rất ít nói, hay ngại hay cười. Không biết sau máy quay có xéo sắc với anh không? Nói nhiều không?
nói đúng thì Wilson rất là ít nói, là một người ít nói, nhưng mà không có ít nói như các bạn nghĩ. Khi mà Wilson quen rồi thì Wilson sẽ nói nhiều hơn, vui tính hơn và cũng có xéo sắc, nhưng mà không có xéo sắc theo dạng mean mà xéo sắc theo dạng kiểu như hay giỏi hờn hay kiểu dễ thương á, xéo sắc kiểu dễ thương á. Thì đó là tính Wilson. Hai anh có dự định đi chích vaccine không? Yeah, we got it. Yeah, cả hai anh đều tiêm vaccine đầy đủ. Sau chuyến đi này, anh Wilson về Đài Loan lại, anh có đi theo người ấy qua đó chơi thêm mấy ngày không? Hiện tại ở Đài Loan thì không có cho khách du lịch đến, cho nên là anh phải ở lại Mỹ cho đến khi nào mà mọi thứ trở lại bình thường thì anh sẽ qua thăm Wilson. Anh chia sẻ về hành trình chuyển tới sống và làm việc ở New York đi ạ. Anh có đi du học ở Mỹ trước đây không ạ? This question is for me too. Thì câu hỏi này rất là dài, anh sẽ để dành một cái video khác để trả lời cho tụi em. Hiện tại anh chỉ muốn trả lời mấy câu hỏi liên quan tới anh và Wilson thôi ha. 你们是一见钟情还是日久生情？当初因为对方哪一个点动心，现在还是吗？或是变成其他的不同的情绪 ？It has changed to different way。当初呢，就是因为我觉得应该是旅游的关系，你知道，在异地异国的恋情，有种冲昏的头，所以就当时就觉得一切都很美好，然后就喜欢上了他。就比较是一见钟情的感觉，就是所有的氛围啊，跟他相处都很好。然后到现在，慢慢的，当然就变成比较是相处陪伴，然后在一起比较久，比较是互相信任的关系，就是有一种更稳定的关系。Love at first sight thì anh không có nghĩ là vậy. Anh không có nghĩ là lần đầu tiên gặp là mình yêu liền, bởi vì anh chưa bao giờ có cảm giác yêu liền ai hết á. Khi mà không tin người đó thì không có yêu người đó. Ví dụ như nói thích thì có thể, nhưng mà để yêu liền thì không. Cho nên là đối với Wilson thì mà gặp lần đầu tiên thì chắc chắn anh không có yêu liền. Cái đó là không bao giờ xảy ra. Điều mà làm anh yêu Wilson thì rất là nhiều điều làm anh yêu Wilson. Để kể ra thì rất là nhiều, nhưng mà để nói ngắn gọn là tính tình của Wilson rất là dễ thương. Đó là điều mà làm anh yêu Wilson. Cái tình cảm mà anh dành cho Wilson nó có thay đổi hay không thì nó có thay đổi. Những năm tháng đầu tiên là mình quen nhau, mình chưa có hiểu nhiều về người đó, mình chưa biết hết nhiều người đó. Nhưng mà khi mà quen nhiều rồi, biết nhiều rồi và tin tưởng nhiều hơn thì cái tình cảm anh khác đi. Anh lại dành tình cảm cho người đó nhiều hơn và nhiều hơn. Nhưng mà anh học được một điều là dù mình có dành tình cảm cho ai nhiều cách mấy thì mình nên giữ lại một tí xíu cho bản thân mình, để khi nào có chuyện gì xảy ra thì mình không có bị quá hụt hẫng. Anh có dự định về Việt Nam không ạ? Thì anh có dự định về Việt Nam, thì khi nào mà hết dịch và mọi thứ trở lại bình thường thì chắc chắn anh sẽ trở về Việt Nam. 身为一个在台北的越南学生，你们会开 offline fan meeting 吗？在台北或越南都可以。 Thật ra anh với Wilson chỉ là những người bình thường thôi. Có thể là tụi anh làm mấy cái video này vui vui cho mọi người coi, cũng là làm cái video để giữ lại làm kỷ niệm của tuổi trẻ của anh và Wilson. Cho nên là tụi anh cũng không phải là người nổi tiếng, ca sĩ hay là diễn viên gì hết, cho nên là để làm offline fan meeting thì thấy hơi to lớn và thấy hơi kỳ. Nhưng mà nếu như mà có dịp và có thời gian và có tiền bạc thì tụi anh sẽ bay về Việt Nam, giống như là tổ chức một buổi gọi là uống cà phê với mọi người, trò chuyện, nói chuyện vui vậy thôi, chứ fan meeting thì chắc không có dám làm. Còn chừng nào cái buổi cà phê đó diễn ra thì mọi người hãy thường xuyên truy cập trên Instagram của anh hoặc là Facebook của anh, thì anh sẽ cho mọi người biết là khi nào có cái buổi offline uống cà phê với nhau ở Việt Nam hoặc là ở Đài Loan ha. Đã bao giờ mà hai anh tranh cãi lớn tiếng đến mức phải nói tiếng mẹ đẻ luôn chưa ạ? 我们不曾因为吵架然后气到说到自己的语言，因为我是属于不太生气的时候不太说话性的，所以我不会跟他争到底的方式，然后讲到气到说到自己的语言这样子，就目前没有这个经验。 Tụi anh thì chưa bao giờ cãi nhau đến mức mà phải nói ra tiếng Việt hoặc là tiếng Đài, bởi vì bắt đầu mà tụi anh biết được là
cái câu kế tiếp nó sẽ làm tổn thương đến người còn lại, hoặc là làm cho cái sự cãi vã nó lớn hơn á, thì tụi anh sẽ dừng lại. Bởi vì cãi thêm thì cũng chẳng được gì hết, cho nên là tốt nhất là dừng lại. Đó, nói chung là anh không thích cãi nhau, bởi vì cãi nhau thì rất là áp lực, rất là mệt mỏi, anh không làm việc được, Wilson cũng chẳng làm việc được, tụi anh chỉ muốn vui vẻ thôi. Cho nên là thường á, thì chuẩn bị cãi nhau á, thì tụi anh bắt đầu im và cho người còn lại thời gian. Thì sau khi mà bình tĩnh rồi, mọi thứ ok rồi thì mình sẽ nói chuyện tiếp. Câu hỏi này là câu hỏi được rất là nhiều người hỏi quá trời quá đất luôn. Đó là câu hỏi How did you guys meet? We're gonna show you to see how we met.